Xin chào quý vị, chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series chat đến bản chất tồn tại. Tập 1. Một câu hỏi lớn, vì sao ta khổ? Series này không nhằm trình bày Phật Pháp như một hệ thống niềm tin, mà như một con đường để thấy rõ chính mình. Dựa trên những lời giảng sâu sắc của Bhikkhu Bodhi về ngu uẩn và bản chất của tồn tại, series sẽ lần lượt tháo gỡ ảo tưởng về cái tôi mà con người vô tình bám chấp suốt cả đời. Mục đích không phải để tranh luận đúng sai, mà để soi chiếu trực tiếp vào kinh nghiệm sống hàng ngày, nơi khổ đau sinh khởi và cũng chính là nơi tự do nội tâm có thể bắt đầu. Mọi con đường tu tập trong Phật giáo đều khởi đi từ một câu hỏi rất đơn giản, nhưng cũng rất căn bản. Vì sao con người khổ? Trước khi nói đến giải thoát, giác ngộ hay tự do, Đức Phật yêu cầu chúng ta nhìn thẳng vào vấn đề gốc rễ của khổ đau. Tập đầu tiên của series sẽ không vội đi vào giáo lý phức tạp, mà chỉ làm một việc duy nhất. Xác định đúng vấn đề mà Đức Phật đã chỉ ra rằng khó không bắt nguồn từ thế giới bên ngoài, mà từ cách con người hiểu sai về chính sự tồn tại của mình. Con người khổ không chỉ vì hoàn cảnh sống khó khăn, cũng không chỉ vì mất mát, bệnh tật hay thất bại. Có những người sống trong đủ đầy, nhưng tâm luôn bất an, trong khi có những người thiếu thốn vật chất, nhưng lại giữ được sự an ổn nội tâm. Điều này cho thấy, khổ không nằm trọn vẹn ở bên ngoài. Theo lời dạy của Đức Phật, gốc rễ của khổ nằm ở cách con người hiểu và nắm giữ chính sự tồn tại của mình. Đức Phật gọi gốc rễ ấy là vô minh. Vô minh không phải là thiếu tri thức hay kém thông minh, mà là không thấy các pháp như chúng đang là. Con người không thấy rõ bản chất của thân và tâm, nên nắm giữ chúng như một cái ta thật sự. Ta nhìn thân thể này và nghĩ rằng đây là tôi. Ta nhìn cảm xúc, suy nghĩ, ký ức và tin rằng đó là con người thật của mình. Từ đó, ta bám chặt vào thân và tâm như những gì thuộc về ta và của ta. Sự bám chấp này rất tinh vi, nó không cần phải được suy nghĩ thành lời. Nó hiện diện âm thầm như một cảm giác nền tảng rằng có một cái tôi đang sống, đang trải nghiệm, đang sở hữu cuộc đời này. Ta tin rằng có một thực thể nào đó đứng phía sau mỗi trải nghiệm một người đang thấy, đang nghe, đang suy nghĩ, đang quyết định. Chính niềm tin này trở thành trung tâm của mỗi lo âu và sợ hãi. Bởi vì khi ta tin rằng thân này là ta sợ nó già, sợ nó bệnh, sợ nó chết. Khi ta tin rằng cảm xúc này là ta sợ buồn, sợ đau, sợ mất đi niềm vui. Khi ta tin rằng suy nghĩ này là ta sợ bị phủ nhận, sợ sai, sợ thua kém. Mỗi hình thức khổ đều bắt đầu từ sự đồng nhất hóa ấy. Theo Đức Phật, vấn đề không phải là thân và tâm tồn tại, mà là ta hiểu sai về chúng. Thân và tâm không phải là một thực thể cố định, mà là những tiến trình đang vận hành. Chúng sinh khởi, biến đổi và tan biến tùy theo điều kiện. Nhưng vì không thấy rõ điều đó, con người gán cho chúng một bản chất bền vững, rồi từ đó phát sinh chấp thủ. Đức Phật không mời gọi chúng ta tin vào một học thuyết siêu hình nào, mà mời gọi chúng ta nhìn thẳng vào kinh nghiệm sống của chính mình. Ngay trong từng khoảnh khắc, có thân đang hiện diện, có cảm giác sinh khởi, có nhận thức, có ý định, có sự biệt. Nhưng khi quan sát thật kỹ, không có chỗ nào có thể chỉ ra một cái tôi độc lập, thương hằng và tự chủ. Chỉ có các hiện tượng đang sinh và diệt trong sự tương quan lẫn nhau. Chính sự không thấy rõ điều này khiến con người bám víu. Và khi đã bám víu thì mới thay đổi đều trở thành mối đe dọa. Vô thường trở thành nỗi sợ thay vì là sự thật tự nhiên của đời sống. Từ đó, khổ không phải là điều bất thường, mà là hệ quả tất yếu của vô minh và chấp ngã. Giải thoát, theo Đức Phật, không đến từ việc thay đổi thế giới bên ngoài, mà đến từ việc thay đổi cái thấy. Khi cái thấy đúng xuất hiện, sự bám chấp tự nhiên suy yếu. Và để giúp con người thấy đúng, Đức Phật đã đưa ra một cách nhìn rất cụ thể về con người, không dựa trên ý niệm tôi hay linh hồn, mà dựa trên những gì đang thực sự vận hành trong kinh nghiệm sống. Cách nhìn ấy được gọi là ngu uẩn 5 yếu tố cấu thành toàn bộ cái mà ta gọi là con người.
Hiểu được ngu uẩn không phải để có thêm kiến thức, mà để tháo gỡ tận gốc ảo tưởng về một cái tôi cố định. Và từ đó, con đường tự do nội tâm mới thực sự bắt đầu. Trong tập tiếp theo, chúng ta sẽ đi vào câu hỏi then chốt mà Đức Phật đặt ra sau khi chỉ rõ nguồn gốc của khổ đau. Nếu không có một cái tôi cố định và thường hằng, thì con người thật sự được cấu thành từ đâu? Từ đây, Đức Phật bắt đầu phân tích toàn bộ kinh nghiệm sống thành 5 tiến trình, gọi là ngu uẩn một cách nhìn có khả năng làm lung lay tận gốc mối chấp thủ về bản ngã và mở ra con đường đầu tiên dẫn đến tự do nội tâm. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.